Chị ơi, ai gửi bưu kiện cho chị vậy? Đúng đó, chị gả vào đây bao nhiêu năm rồi. Đây là lần đầu tiên thấy chị nhận bưu kiện đấy. Nhà mẹ đẻ của chị ngay ở ngoại ông, cũng không xa lắm. Có đồ gì thì cứ mang sang là được rồi. Việc gì phải tốn tiền gửi bưu kiện chứ? Hoàng Quế Hương định mở miệng mắng người, nhưng lập tức nghĩ đến con gái và con rể nhà mình, nên đành nuốt ngược những lời khó nghe vào trong. Chắc là cô ruột của Vãn Vãn gửi đấy. Cô ấy đang ở dưới nông thôn tại tỉnh Hắc. Chẳng phải Vãn Vãn đã tìm được đối tượng rồi sao? Tôi có gửi điện báo cho cô ấy, nhờ tìm giúp ít đồ ra trò một chút, để Vãn Vãn mang sang nhà đối tượng. Hoàng Quế Hương mở miệng là nói dối không chớp mắt. Ba cảm thấy bưu kiện này rất có thể là do bạn nối khố của ông Lâm gửi tới. Tuyệt đối không thể là cô em Quý Hóa Lâm Quế Chân kia được. Mối quan hệ giữa bà và cô em chồng chẳng ra sao cả. Và lại khi ông Lâm còn sống, bạn nối khố của ông ấy vẫn thường xuyên gửi đặc sản tới. Hoàng Quế Hương tự suy luận một cách logic, vô cùng hợp lý. Đợi khi về đến nhà, bà mang thẳng vào phòng Lăng Vãn để mở ra. Vãn Vãn, mấy thứ này con bảo Tiểu Hoắc gửi về nhà cho gia đình cậu ấy, coi như là chút quà cáp của con. Cái ông chú Ôn này cũng thật là không để lại địa chỉ cụ thể gì cả. Làm mẹ muốn gửi quà đáp lễ cũng chẳng biết gửi đi đâu. Hoàng Quế Hương vô cùng vui mừng. Mấy thứ này cứ như là nhặt được không công vậy. Địa chỉ cũng không để lại. Thật là biết ý quá đi mà. Đỡ cho bà một khoản tiền lớn. Nhắc mới nhớ, trước đây chú ấy về thăm quê rồi uống rượu với bố con. Uống say rồi còn định hôn ước từ bé cho con với thằng nhóc mập Ôn Kiến Hòa đó nữa. Sau đó bố con về bị mẹ mắng cho một trận tơi bời. Bố con bảo lời lúc say rượu thì không tính. Chắc là chú Ôn của con tỉnh rượu xong cũng quên mất rồi. Sau này có dịp thì gửi cho chú Ôn sau vậy mẹ. Con lấy một nửa cho Hoắc Tiêu là được rồi. Số còn lại mẹ cứ giữ lấy, để sau này chúng ta tự ăn. Hoàng Quế Hương nghĩ một hồi cũng không phản đối, chỉ là bảo Lăng Vãn đem đồ cất vào phòng mình trước, đợi sau này tách hộ rồi mới mang ra ăn. Lăng Vãn không có ý kiến gì. Sau khi ăn sáng tình yêu mà Hoàng Quế Hương nấu cho mình, thì đeo túi chéo lên vai đi ra ngoài. Vừa mới đi ngang qua một đầu ngõ thì bị một người kéo mạnh vào bên trong, rồi hất thẳng người vào tường. Lăng Vãn, tôi cảnh cáo cô, sau này cô còn dám giở trò, tôi sẽ không vì cần mà bỏ qua cho cô nữa đâu. Quách Húc Dương, anh bị điên rồi à? Có bệnh thì đi mà chữa, cứ bám lấy tôi làm cái gì? Anh còn nói là không tha cho tôi sẽ đi báo cáo anh tội sàm sỡ bây giờ. Mẹ kiếp, tôi đã rớt sạch cả nhà anh hay sao? Mà anh cứ bám giết không buông như thế. Cô sai Kim Thúy Thúy bỏ thuốc tôi, nếu không phải vì cần cầu xin tôi, liệu tôi có tha cho cô không? Lăng Vãn, cô đã chạm tới giới hạn của tôi rồi. Lăng Vãn muốn dùng gậy điện, nhưng đây là Quách Húc Dương, cô không dám để lộ bí mật trước mặt anh ta. Nam chính nguyên tắc, ít nhiều gì cũng có mấy cái hào quang kỳ lạ trên người. Quách Húc Dương, anh là đồ ngốc à? Kim Thúy Thúy nói gì anh cũng tin hết à? Thời gian, địa điểm, nhân vật, anh đã hỏi kỹ cô ta chưa? Anh đã đi điều tra thực hư chưa? Anh làm cán bộ lãnh đạo kiểu gì thế? Chỉ nghe gió đã bảo có mưa. Người như anh mà dẫn dắt đội ngũ, sớm muộn gì cũng đưa cả đoàn xuống mương thôi. Đúng lúc này, đồng chí Lăng Vãn, tên lưu manh kia, mau buông đồng chí Lăng Vãn ra. Anh, Tôn Chí, người này là một trong những con cá của cô, là Tôn Chí ở nhà máy dệt. Tôn Chí, mau đi gọi chú công an đi. Nghe thấy vậy, sắc mặt Quách Húc Dương lập tức thay đổi. Anh ta lao nhanh tới một bước, đè chặt Tôn Chí đang định bò dậy, rồi lấy chứng minh ra. Đồng chí, tôi là quân nhân tại ngũ, vừa rồi anh có ý đồ hành hung tôi. Nếu tôi truy cứu, anh chỉ có nước ngồi tù thôi. Đồng chí Lăng Vãn thật có lỗi với tôi. Lăng Vãn lập tức hiểu ra, nhưng anh ấy có thể hiểu được. Anh mau đến bệnh viện khám xem, sau này tốn bao nhiêu tiền thuốc men, tôi sẽ thanh toán cho anh. Tôn Chí vội vàng lắc đầu, nhìn Lăng Vãn với vẻ không yên tâm. Lăng Vãn, cô có chắc là chuyện tôi tìm cô phải nói ngay trước mặt anh ta không? Quách Húc Dương, nếu không phải tôi cứu anh thì anh đã sớm bị người ta hại chết rồi. Bây giờ lại còn lấy ăn báo án. Anh tưởng mình là ai chứ? Nhà Thanh mất từ lâu rồi, không còn hoàng đế nữa đâu. Bà đây không cần trương cần xin tha. Báo án thì cứ theo quy trình điều tra bình thường thôi. Tôi có tội thì tôi nhận, tôi không có tội thì anh cứ đợi bị lột ra đi. Quách Húc Dương lúc này tâm trạng vô cùng phức tạp. Anh ta không biết Lăng Vãn đang làm bộ làm tịch để dọa mình, hay là cô ấy thực sự không làm nên mới không sợ hãi gì. Anh ta thực sự không ngờ Lăng Vãn lại khó đối phó như vậy. Lăng Vãn ba chân bốn cẳng chạy ngay ra đường, còn muốn báo án kiện Quách Húc Dương hành sáu lưu manh.
kiện Kim Thủy Thủy âm mưu xâm hại nam đồng chí bất thành, để các chú công an trả lại sự trong sạch cho mình. Đồng Đồng, mau lên, ngay lập tức. Tôi muốn tất cả tài liệu về Quách Húc Dương, cũng như các mối quan hệ xã hội của nhà anh ta. Có đồng ý khấu trừ 100 điểm tích lũy để xem tất cả các mối quan hệ xã hội của Quách Húc Dương không? Lăng Vãn theo bản năng nhấn đồng ý. Sau khi trừ điểm mới phát hiện ra, hệ thống chết tiệt đã thu thêm của cô 50 điểm. Hệ thống này đúng là biết cách đổ thêm dầu vào lửa mà. Ngươi thừa nước đục thả câu à? Quách Húc Dương là nam chính, điểm tra cứu sẽ bị nhân đôi. Phiền chết đi được. Được rồi, cô chịu thua. Lập tức xem tài liệu mà hệ thống cung cấp cho mình. Vừa xem cô đã muốn lật bàn. Dượng của tên khốn đó là chủ nhiệm ủy ban cách mạng, chú rể là đội trưởng đội điều tra hình sự, còn có một người anh họ nội, một người anh họ ngoại ở đội trật tự trị an. Như bị một gáo nước lạnh dội thẳng vào đầu. Khoảnh khắc đó khiến Lăng Vãn sực tỉnh táo lại. Nếu như đám người này không nói đạo lý mà thiên vị Quách Húc Dương, thì việc mình đi báo án, nếu bị đối phương cắn ngược lại một cái, thì mình xong đời rồi, sẽ bị đầu tố rồi đi cải tạo trọn gói luôn. Thế là Lăng Vãn rẽ ngang ngay trước cổng đồn cảnh sát, bắt xe buýt đến cục dân chính tìm viện binh. Hóa ra là anh ta đi theo cô. Quách Húc Dương vốn dĩ thấy cô đã lao đến tận cổng đồn cảnh sát rồi, làm tim anh ta thắt lại, đang chuẩn bị tiến lên ngăn cản cô. Kết quả là cô lại không vào. Người đàn bà đáng ghét này của Nhiên là đang diễn kịch. Cô ta chột dạ, căn bản là không dám báo án. Mình không nên tin bất cứ lời nào người đàn bà này nói. Xin lỗi, tôi đến muộn. Tôi không cố ý đâu. Mặt của cô bị làm sao thế này? Tôi không sao, trên đường không, lỡ chân vấp ngã một cái thôi. Lăng Vãn tỏ vẻ hoảng hốt, cố tình để lộ vết bầm tím trên cổ tay. Lúc này mà không dùng chiêu trà xanh thì còn đợi đến khi nào? Bị bắt nạt mà đấu không lại thì phải biết nhờ cậy người ta. Nhưng trước tiên phải cầm được giấy chứng nhận kết hôn đã. Quân hàm của Hoắc Tiêu hoàn toàn áp đảo Quách Húc Dương. Chúng ta đi đăng ký trước đi, đừng để lỡ thời gian của anh. Hoắc Tiêu không hỏi thêm gì nữa. Đợi đến khi 2 tờ giấy kết hôn trông như bằng khen ra lò. Lăng Vãn còn chưa kịp nhìn kỹ, đã bị Hoắc Tiêu cắt đi rồi. Giấy kết hôn cứ để chỗ tôi. Lăng Vãn nghĩ thầm, chắc anh chàng này sợ chưa hết hạn 3 năm, mà cô đã giấu giấy kết hôn đi để trì hoãn việc ly hôn. Dù sao người ta cũng là bị ép buộc kết hôn với mình. Lăng Vãn sẽ không tính toán những chuyện vặt vãnh này với anh ta. Cái đó, nếu anh có việc thì cứ đi bận đi. Tôi không làm phiền anh nữa đâu. Lên xe đi, đến không cần đâu. Tôi không dám làm phiền anh. Tôi đi xe buýt là được rồi. Đồng chí Lăng Vãn, chúng ta đã là vợ chồng rồi. Em phải nói thật với anh hy vọng em có thể hiểu. Thế nào là vợ chồng cùng chung gánh vác? Anh là chồng hợp pháp của em. Ai bắt nạt em thì em phải nói cho anh biết. Trừ phi em xem thường anh, cảm thấy anh không phải là một người đàn ông, đến mức ngay cả vợ mình cũng không bảo vệ nổi. Người đàn ông này trông thì lạnh lùng, nhưng tinh thần trách nhiệm cũng cao đấy chứ. Chỉ là không biết anh chồng hợp pháp này có cho mình ngủ cùng không thôi. Dừng lại, không được cuống, sẽ ảnh hưởng đến việc diễn cảnh đáng thương của mình. Thật sự là do em không cẩn thận nên bị ngã thôi. Nhưng chúng ta không phải vợ chồng thật. Em sợ làm phiền anh. Em còn sợ anh không quan tâm đến em nữa. Em, trong mắt anh, điểm của em là con số âm. Em còn sợ anh không tin em. Khóc một hồi, những cảm xúc thật sự trong lòng lại trào dâng. Từ thút thít chuyển thành tiếng khóc nức nở. Cô vốn dĩ muốn giống như nữ chính trong phim truyền hình, khóc sao cho đẹp một chút. Nhưng giờ cô không thể khống chế nổi mình nữa rồi. Trời mới biết khi Quách Húc Dương lôi cô vào con hẻm đó, cô đã sợ hãi đến nhường nào. Muốn phản kháng, muốn đánh cho Quách Húc Dương một trận. Nhưng cuối cùng người bị thương lại chỉ có chính mình. Đồng chí Lăng Vãn, giấy chứng nhận kết hôn của chúng ta là thật, được pháp luật bảo vệ. Đừng khóc nữa, nói cho anh biết là ai đã bắt nạt em. Cô gái này vốn là người kiên cường, nếu không phải bị ức hiếp quá đáng, cô ấy sẽ không khóc đến mức này. Kẻ bắt nạt cô ấy chắc hẳn có bối cảnh không tầm thường. Nếu không cô ấy đã không giấu giếm như vậy. Chẳng lẽ lại là chuyện đó? Trái tim bất chợt khẽ run lên. Lăng Vãn vì muốn ôm đùi mà dùng chiêu trà xanh tỏ ra đáng thương. Kết quả là khiến người đàn ông đối diện nghĩ ngợi quá nhiều. Kết hợp với những dấu vết trên người Lăng Vãn, con gái chỉ trong một trường hợp duy nhất mới âm thầm chịu đựng nỗi đau và uất ức một mình, không dám hé răng nửa lời, đó chính là bị xâm hại. Vừa nghĩ đến khả năng này, cơn thịnh nộ ngút trời liền cuộn trào trong lòng ngực Hoắc Tiêu. Đừng sợ, có anh ở đây rồi. Trải qua những chuyện đáng sợ như thế, cô gái nhỏ này đã ở bên bờ vực suy sụp, mong manh đến mức chỉ cần chạm nhẹ là vỡ vụn, không thể làm cô ấy sợ hãi được. Lăng Vãn hoàn toàn ngẩn người.
Cô ngay người nhìn anh, mẹ ơi. Đúng là muốn lấy mạng mình mà. Sao anh ấy lại giỏi quyến rũ thế chứ? Mình không chịu nổi nữa rồi. Nếu đây là Mỹ Nam kế thì tôi xin đầu hàng ngay lập tức. Chậm một giây thôi cũng là không tôn trọng bản tính mê trai của mình. Anh thật sự sẵn lòng giúp tôi sao? Mê mơ, đừng sợ. Lăng Vãn lấy khăn tay của anh lau mặt bừa bãi, rồi bắt đầu kể tội Quách Húc Dương. Anh nói xem có phải anh ta bị tâm thần không? Ngày hôm đó anh ta bị trúng thuốc. Rõ ràng là tôi đã cứu anh ta. Vậy mà anh ta lại lấy oán báo ân. Chỉ dựa vào lời nói một phía của Kim Thúy Thúy mà định tội tôi. Anh ta hoàn toàn không nghe tôi giải thích, cũng không thèm điều tra hay đưa ra chứng cứ gì. Với cái phong cách làm việc như thế, sao mà làm lãnh đạo được chứ? Đừng để đến lúc ra chiến trường, vì sự độc đoán chuyên quyền của mình mà làm mất bao nhiêu đồng đội và người dân. Vị đồng chí đi ngang qua giúp đỡ tôi. Anh ta không những đá bay người ta đi, mà khi tôi nhờ vị đồng chí nhiệt tình đó báo án giúp, anh ta lại đi đe dọa người ta là dám tấn công anh ta. Anh bảo xem, loại người này mà ở trong quân ngũ chẳng phải là con sâu làm dầu nồi canh sao? Hoắc Tiêu nghe xong những lời tố cáo đầy uất ức của cô, anh liền im lặng. Chỉ có bấy nhiêu thôi sao? Ý anh là sao? Thế này còn chưa đủ à? Hay là anh muốn bao che cho anh ta? Anh không có ý bao che cho cậu ta. Anh chỉ muốn xác nhận lại những gì cậu ta đã làm với cô thôi. Bỏ đi, bây giờ cô muốn làm thế nào? Tôi muốn báo án, nhưng lại sợ thế lực nhà Quách Húc Dương quá lớn, sợ bị bọn họ vu khống ngược lại. Vì vậy tôi mới muốn nhanh chóng kết hôn với anh. Kết hôn với anh rồi tôi cũng là người nhà quân nhân. Nếu anh không bao che cho anh ta, tôi sẽ có đủ dũng khí để đi kiện anh ta. Hoắc Tiêu không nói gì. Chút tâm tư nhỏ bé hèn mọn này của Lăng Vãn, đối với anh mà nói thì cũng chẳng sao. Giống như việc anh dùng cô làm lá chắn để đối phó với gia đình. Bản thân Hoắc Tiêu cũng chẳng trong sạch gì. Anh đối với Lăng Vãn cũng mang theo tâm tư lợi dụng. Nếu không sao lại đề nghị kết hôn hợp đồng với cô. Nhưng những lời anh nói với Lăng Vãn đều là lời từ đáy lòng. Họ là vợ chồng, anh sẽ bảo vệ cô. Thế là anh lái xe thẳng đến bệnh viện để giám định vết thương cho Lăng Vãn trước. Ngay sau đó bảo Lăng Vãn đưa anh đến nhà máy dệt tìm Tôn Chí. Cùng lúc đó, Tôn Chí với vẻ mặt ủ rũ ôm cốc trà ngồi trong văn phòng, ánh mắt vô thần, không còn thiết sống nữa. Em, mình thật là vô dụng. Mình là kẻ hèn nhát, là một tên nhu nhược, nhưng đồng chí Lăng Vãn lại lương thiện không thèm chấp mình, còn thấu hiểu cho mình. Sau này mình chẳng còn mặt mũi nào mà đến trước mặt đồng chí Lăng Vãn nữa. Tôn Chí, ngoài cổng nhà máy có một nữ đồng chí tên Lăng Vãn đến tìm cậu đấy. Đồng chí Lăng Vãn, sao cô lại đến đây? Đồng chí Lăng Vãn, đây là anh trai cô à? Mình biết Lăng Vãn có 2 người anh em, còn có 4 người anh họ nữa. Cô ấy dẫn anh trai đến là để xem mặt người sao? Có phải đại diện cho việc đồng chí Lăng Vãn muốn tìm hiểu đối tượng với mình không? Nghĩ đến khả năng này, lòng Tôn Chí bỗng chốc rạng rỡ như ánh mặt trời. Đồng chí Tôn Chí, tôi giới thiệu với anh một chút. Đây là đối tượng của tôi. Đối tượng cái gì chứ? Tôi là của đồng chí Lăng Vãn. Cái quái gì vậy? Đối tượng nỗi gì? Không đời nào. Ánh mắt Hoắc Tiêu thoáng dao động. Người đàn ông này thích Lăng Vãn. Sau khi anh đưa chứng minh thư quân đội ra, lại lấy giấy chứng nhận kết hôn ra cho anh ta xem. Chào anh, tôi là Hoắc Tiêu, chồng của đồng chí Lăng Vãn. Cảm ơn anh hôm nay đã không quản hiểm nguy giúp đỡ vợ tôi. Hành động của anh là làm việc nghĩa hăng hái. Tôi cũng sẽ giúp anh xin phần thưởng vì hành động dũng cảm này. Vợ tôi là người nhà quân nhân, Quách Húc Dương đã làm hại vợ tôi. Anh ta là bên có lỗi. Anh không có lỗi gì cả. Tôi hy vọng khi nhân viên điều tra của các bộ phận liên quan tìm đến anh để tìm hiểu tình hình, anh có thể tường thuật đúng sự thật. Cảm ơn anh. Lăng Vãn bị vẻ đẹp trai của anh làm cho mê mẩn, rời khỏi nhà máy dệt bông. Hoắc Tiêu liền lái xe đưa Lăng Vãn đến đồn cảnh sát nơi xảy ra vụ việc. Trên xe, Lăng Vãn không nhịn được hỏi anh, nếu Tôn Chí không nói thật thì sao? Con cá này, thì người bạn bình thường này xem ra đã bị tổn thương sâu sắc rồi. Anh ta liệu có vì yêu sinh hận không? Không chịu nói thật lòng. Anh ta chính là làm việc nghĩa hăng hái. Có được giải thưởng này, cuối năm anh ta có thể dựa vào danh hiệu ưu tú sẽ rất giúp ích cho việc thăng tiến trong công việc. Lăng Vãn thầm khen ngợi Hoắc Tiêu trong lòng. Người đàn ông này làm việc thật sấm rền gió cuốn. Tính điều phối và logic cực kỳ mạnh mẽ. Anh ấy nói muốn báo án, mỗi bước anh ấy đều sắp xếp vô cùng thỏa đáng, không bỏ sót một chi tiết nhỏ nào. Cái miệng này nếu không dùng để nói chuyện, mà chỉ dùng để hôn, thì chắc chắn là tuyệt lắm. Hi hi, ôi trời đất ơi. Ha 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 ha. Đến đồn cảnh sát, Hoắc Tiêu lấy giấy tờ ra trước, sau đó tìm trưởng đồn, rồi mới để Lăng Vãn tường thuật lại quá trình vụ việc. Trưởng đồn họ Dương nghe xong mà đầu to ra như cái đấu. Thật nan giải. Ngay sau đó, Hoắc Tiêu mượn điện thoại của đồn cảnh sát gọi cho quân đội.
báo cáo chuyện của Quách Húc Dương lên cấp trên, yêu cầu quân đội cử người đến điều tra. Cùng lúc đó, Quách Húc Dương đang dẫn theo Trương Cần, chờ ở phòng chờ ga xe lửa để lên tàu. Anh ta rời khỏi Hóa Thành mà không hề nói với người nhà một tiếng. Vì cuộc hôn sự với Trương Cần này mà bố mẹ đều không đồng ý. Hai người đơn giản chỉ có 2 chiếc túi là tất cả hành trang. Đợi đến khi chuyển xe ở Hải Thành, chúng ta sẽ đến Bách Hóa tổng hợp Hải Thành để mua đồ. Bách Hóa bên đó có nhiều đồ hơn. Sẽ mua cho em 2 bộ sơ mi và quần mới từ trong ra ngoài. Áo len áo về Silen còn có khăn choàng nữa. Đồng hồ ở Bách Hóa Hải Thành cũng rất nhiều. Trong tay anh đang có một phiếu mua đồng hồ. Đến lúc đó sẽ mua cho em một chiếc đồng hồ nữ để xem thời gian cho tiện. Xin lỗi Cần, đã không thể tổ chức một hôn lễ cho em ở Hóa Thành. Chúng ta đến đơn vị sẽ tổ chức bù, để em phải chịu thiệt thòi rồi. Không cần đâu. Chúng ta đến đơn vị rồi mua cũng như nhau thôi. Bách Hóa tổng hợp ở Hải Thành chắc chắn là đắt lắm. Mẹ đã dạy em, phụ nữ phải biết hiền thục quán xuyến việc nhà, cần kiệm tiết kiệm. Có như vậy mới chăm lo tốt được cho gia đình. Chồng và bố mẹ chồng mới hài lòng. Kiểu phá gia chi tử như Lăng Vãn là không được. Những người kết hôn với cô ta chỉ vì nhan sắc, chẳng bao lâu sau sẽ hối hận thôi. Không có mấy người đàn ông chịu đựng nổi một người phụ nữ phá gia đâu. Nghe anh, đến Hải Thành mà mua. Hợp tác xã ở đơn vị không có đồ gì tốt đâu. Hơn nữa em mặc đồ đẹp, dùng đồ tốt, cũng chính là thể diện của người đàn ông như anh. Anh có thể để ai thiệt thòi chứ tuyệt đối không để vợ mình phải chịu thiệt. He, ngay lúc này. Xin hỏi, có phải là đồng chí Quách Húc Dương, phó trung đoàn trưởng không? Đúng vậy, cho đồng chí phó trung đoàn trưởng. Hiện tại có một vụ án cần anh phối hợp điều tra. Mời anh đi cùng chúng tôi một chuyến đến đồn. Đúng rồi, phía đơn vị của anh đã ủy thác cho các đồng chí ở ban chỉ huy quân sự đến để hỗ trợ điều tra. Mọi người đều đang đợi anh. Câu nói cuối cùng này đã chặn đứng những lời từ chối của Quách Húc Dương ở ngay cổ họng. Tôi có thể hỏi là đã xảy ra chuyện gì không? Anh em bên đồn ở Hóa Thành chỉ thị, gọi điện yêu cầu chúng tôi hỗ trợ đưa anh về đó. Họ vẫn chưa nói là vì chuyện gì. Vừa nhìn thấy Lăng Vãn, sắc mặt Quách Húc Dương lập tức xa sầm lại. Lăng Vãn, cô cứ phải bám giết không buông đúng không? Cô làm thế này có gì thú vị chứ? Tôi và Cần đã kết hôn rồi. Cô có biết hành xáo của mình là phá hoại hôn nhân quân đội không? Vãn, em thực sự chưa từng làm chuyện gì có lỗi với chị. Tại sao chị không thể buông tha cho em và anh Húc Dương chứ? Vì để nhường nhịn chị, em đã rời khỏi nhà họ Trương rồi. Em cầu xin chị đấy, được không? Xin chị hãy buông tha cho chúng em đi. Cần, em đừng, không cần cầu xin cô ta đang tự tìm đường chết. Em đã nhân chính nghĩa tận rồi. Tôi sẽ kiện cô ta. Phá hoại hôn nhân quân đội là phạm tội. Người như cô ta căn bản không thể dung túng. Càng dung túng cô ta càng làm tới. Phải bắt cô ta trả giá, thì cô ta mới biết điều được. Lăng Vãn đảo mắt khinh bỉ, không thèm để ý đến hai kẻ đang sống trong thế giới riêng của mình này. Quách Húc Dương có một câu nói đúng. Con người phải trả giá cho những việc mình đã làm, nếu không sẽ chẳng bao giờ biết điều. Dương sở trưởng đi tới mời Quách Húc Dương vào phòng lấy lời khai, rồi kể lại đầu đuôi sự việc cho anh ta nghe. Là đồng chí Lăng Vãn bảo án nói Kim Thúy Thúy hạ thuốc anh. Phía bệnh viện, đồng chí của chúng tôi đã đi xác thực rồi, chứng minh những gì đồng chí Lăng Vãn nói là sự thật. Chú Dương, Lăng Vãn đúng là đã đưa cháu đến bệnh viện, nhưng việc này là do cô ta sai Kim Thúy Thúy làm. Cô ta mới là người phải chịu trách nhiệm chính trong chuyện này. Dương sở trưởng đưa biên bản thẩm vấn Kim Thúy Thúy cho Quách Húc Dương xem. Tiểu Quách, anh đừng vội, mọi việc đều phải có bằng chứng. Thời gian, địa điểm đồng chí Lăng Vãn xúi giục cô ta, có nhân chứng hay không, cũng như nguồn gốc của thuốc năm, tất cả đều không được thiếu. Chúng tôi cũng đã thẩm vấn Kim Thúy Thúy rồi. Ở đây có ghi lời khai của cô ta về thời gian và địa điểm Lăng Vãn tìm gặp cô ta. Chúng tôi đã đối soát với đồng chí Lăng Vãn. Đồng chí Lăng Vãn nói đợi anh đến rồi mới nói. Cô ấy bảo vào thời điểm đó, anh và Trương Cần biết rõ cô ấy đang ở đâu. Ánh mắt Quách Húc Dương rơi vào biên bản thẩm vấn. Trên đó viết, chiều ngày 28 tháng 8 tại công viên ven hồ. Những gì hai người gặp mặt đã nói, anh ấy hồi tưởng lại một chút. Chiều ngày 28 tháng 8, anh ta đã thấy người đó ở gần bưu cục thành phố, còn tranh cãi với người đó vài câu. Chuyện này quá mức cố tình rồi. Người phụ nữ Lăng Vãn này, để có được tôi, đúng là không từ thủ đoạn nào. Chú Dương, anh ta và Kim Thúy Thúy là cùng một hội. Lời khai chắc chắn là do bọn họ đã bàn bạc trước rồi. Tiểu Quách à, sao cậu lại ngoan cố như vậy chứ? Đồng chí của chúng tôi đã điều tra qua rồi. Đối với đồng chí Lăng Vãn và đồng chí Kim Thúy Thúy, tất cả lịch trình sau ngày 28 tháng 8, họ chưa từng gặp mặt nhau. Thậm chí, thời gian hai người gặp nhau phải lùi lại 2 tháng trước. 2 tháng trước cậu có biết là mình sẽ về thăm thân không? Quách Húc Dương im lặng. Việc về thăm thân là kỳ nghỉ anh ấy xin được từ 1 tháng trước. Nhưng anh ấy không tin Lăng Vãn. Lăng Vãn thật sự quá giỏi diễn kịch, cũng quá giỏi tính toán. Cô ta chính là kẻ độc ác xảo quyệt, hạng người không có chút giới hạn đạo đức nào. Chú Dương, cháu muốn đối chất với Kim Thúy Thúy.
Gọi cả Lăng Vãn đến nữa, đối chất ba bên.